Bửu Sơn Kỳ Hương, bài cầu nguyện Phật Di Lặc do Thiền Tịnh Bửu Sơn ấn tống năm 2021. Kính mời quý vị cùng nghe. Con quỳ sám hối Phật Ngài, hạ phàm chứng kẻ ngày nay nguyện cầu. Con xin sám hối cúi đầu, lại Ngài Di Lặc chứng thâu lời nguyện. Lại chờ Phật độ chứng miên, con sai mê nhiễm chằng miền quá lâu. Nhờ Đức Di Lặc về tâu, chúng chẳng biết lỗi canh thâu tu trì. Lại Ngài ban phước từ bi, tha cho chẳng hạ nhiều khi lỗi lầm. Ban cho ân huệ tu tâm, sám hối lỗi lầm tiền kiếp đến nay. Ơn sâu của Phật cao dài, xin dùm chánh trước thượng lai tha chẳng. Lại cầu Bồ Tát gia ăn, phước dư rõ vệ ban thân người hiền. Chẳng gian say đắm biển tiền, gây não gây phiền thượng phụ không vui. Mắt phàm con quá tối thui, vô minh che lấp ngọt bùi thương yêu. Thân tâm bài đặt cảnh kiêu, không giữ bình đẳng sớm chiều cảnh văn. Làm người mắt chí mắt thần, làm sao buổi cuối được gần Phật tiên. Mau mau tỉnh ngộ tu hiền, tu cho đúng pháp Phật liền chứng minh. Không để ma sắc ma tình, hằng ngày quấn quýt chối mình buộc quăng. Nay con sám hối lòng hằng, để tiêu nghiệp chướng sang bằng công tâm. Từ xưa nay quá sai lầm, tâm mình có Phật mà tầm không ra. Ao hồ nước tịnh của ta, không chịu gọi tắm để mà quá dơ. Nó có từ thở bao giờ, có mình có nó đừng chờ đừng trông. Tại người làm chuyện bất công, giữ hung chọc phá dòng sông đục ngào. Thân con cũng có phúc hào, minh quang chính trực thì nào tối tăm. Nói năng tưởng niệm âm thầm, nguyện cầu chờ Phật nơi tâm của mình. Đừng để làm tội mới sinh, nay con sám hối kính trình Phật Vương. Lại Ngài Di Lặc xót thương, nếu không hiểu Phật đoạn trường biết bao. Lo tu như kéo cửa rào, không có ma quái chui vào được đâu. Cuối mùa sám hối đôi câu, lại Ngài Bồ Tát chứng thâu con nguyện. Xác thân còn ở hiện tiền, hồn về tiên cảnh du miền xem chơ. Biến đi biến ở cấp thờ, lại xin ân huệ Phật chờ gửi ban. Sống còn đặng gặp hội đàn, thấy Ngài Di Lặc lập làng tăng văn. Phật Vương thấy rõ chiên cần, gậy đào ông vải túi thần mang theo. Cứu nguy đờ mạc hiểm nghèo, tìm coi dân chúng ai gieo giống lành. Ông ghi để đó phân ranh, ai giữ ai lành sao sẽ tường chi. Ngày nay đúng đến chu kỳ, Di Lặc tìm kiếm đặng ghi cho Ngài. Quan Âm Bồ Tát thiên thai, động lòng thương xót Phật Ngài biết bao. Hạ sang cứu kiếp đồng bào, tâu cùng Di Lặc phúc nào thử dân. Thử xa rồi lại thử gần, Phật Ngài xuất hiện hồn thân của người. Lượng coi phước đức có dư, hay là thiếu thốn từ từ héo von. Hạ nguyên chắc sẽ tiêu mòn, quỳ xin sám hối con còn đặng tu. Để rồi cáo bẩn lấp vùi, phải tu rốt ráo diệt thù thành thương. Chẳng đời nhiều lối nhiều đường, hiểm nguy biết mấy mà vương vẫn hoài. Lòng từ Phật ở thiên thai, thương xót chẳng hạ hiện nay đi tầm. Cuối đời không chịu hồi tâm, tìm chi lối khổ sai lầm mà đi. Giang sơn sự nghiệp có gì, người kia còn giả của thì thiệt đâu. Hay là khánh tước công hậu, học xong cũng giỏi rồi đâu có còn. Hạ quên lắp biển giờ non, nhờ Ngài Di Lặc cứu con hồng trần. Từ bi sám hối chiên cần, lại Ngài Di Lặc hạ trần giúp nguy. Ngài cười chẳng thế ngu si, gần Ngài đã chết vậy thì không lo. Người tu Phật hiện ban cho, tớ cơn hoạn nạn quá đò đưa mau. Trên vai ông gánh cành đào, sau lưng vải túi lẻ mau lâm miệng. Bây giờ đang kiếm Phật tiên, ngày xưa lầm lỗi hạ miền phạt răng. Lập công vơ hết khó khăn, vừa tu vừa trả nợ nần quá lâu. Căn tiên bị xuống tụt hầu, tìm coi bạc ấy ở đâu chỗ nào. Hồi tâm sám hối mau mau, nếu chúng căn Phật ngày nào ở đâu.
bỏ trống túi báo về chầu. Phật còn tìm nữa người đâu có tượng, xuống chằng phá gạch khai mương. Tìm đâu tiếng trước xa đường quá lâu, Nam Mô Di Lạc về tâu. Phật thầy tìm kiếm canh thâu đem về, Quan Âm đại sĩ chứng phê. Căn tiên cõi Phật cũ về cũng đông, nếu đúng chằng hạ mênh mông. Hình người hồn thú đừng trông phản hồi, nguyên cùng còn nặng người ơ. Phật đâu có rước cái đời ngu si, chúng căn tiên Phật vậy thì nó bật tỉnh sớm ngày ghi chép rồi. Nếu còn sót lại dân ngôi, tìm ra cho được con đời dân vương, ngày sau nó lại nhà đường, lập đời thượng cổ vua vương chỉ vì ba ngày Di Lạc đã đi, làm vua Phật quốc chỉ vì thế gian. Chừng nào hung dữ phi tan, chừng đó hộ Phật rõ ràng biết nhiêu. Chở đời vua thứng vua nghiêu, phàm đời vua chúa làm tiêu sơn hà. Theo đường của lũ yêu ma, không nên danh phận đời mà làm chi. Ba ngày Di Lạc cứu trì, dân an quốc thở từ bi tu hành. Ai ai cũng biết làm lành, không còn hung ác diệt dành như nay. Cuối sinh Di Lạc lập đài, nhìn người dù tợ ăn mày cũng thương. Từ từ chờ đổi tiết xương, diệt tiêu hung ác lại cường bảo tâm. Sống còn tạo tội sai lầm, không tu nào hiểu cái tâm thiệt thà. Cứ xài tâm quỷ tâm ma, nay vậy mai khác hít hà chói chăng. Ngày nay sung sướng ai bằng, ngày mai khổ não chở chăn la làng. Trách chờ trách Phật kiêu quan, động lòng Di Lạc hạ sáng cấp kỳ. Màn này Ngọc Đế sai đi, lựa thật cho rặt vậy thì giống dân. Người nào mang ánh sắc thần, tâm lòng sáng suốt biết ăn biết người. Đem về quan thượng vui tươi, ngài văn lĩnh hở vui cười ra đi. Cười hoài không biết nói chi, ngài dùng muôn phép đặng thì thử danh. Người húng như thể xà bằng, còn tạo gian ác xa lần vùi chôn. Than ôi bao cảnh dập dồn, tu đi mới thấy ai tồn ai vong. Cúi đầu xin Phật đại lòng, hộ cho chằng hạ tội chồng cũng tan. Cầu xin khắp cả thế gian, tỉnh mau ngồi dậy thấy màn phủ che. Qua cơn nắng hạn mùa hè, hết còn nồng nực Phật che được rồi. Nhìn xem Di Lạc đứng ngồi, ngài cười cho chúng nổi trôi như bèo. Ngu si không biết chống chèo, rơi vào biển bạc gần đèo tiền muôn. Lắng tâm học đạo đừng buồn, người cười bá tánh cuối đời còn ngu. Nghe ta đừng có hiềm thù, Phật cười cho chúng hết thù quá thương. Nay con sám hối Phật vương, từ gài con đổi Tây Phương gần kề. Không còn tạo chướng u mê, nặng nề đón rước con về tăng dân. Hào quang Phật quá sáng ngần, gọi coi xóa tội dạy thờ cho con. Nghiệp xưa chắc cũng hao mòn, nếu con quyết chí không còn bao nhiêu. Ngài sinh trên lực thiên điều, chúng sanh biết lỗi ít nhiều Phật tha. Cũng nhờ đức của Phật bà, kiếm tìm biển khổ ta bà vớt lên. Ăn sâu con lấy gì đền, chỉ lòng nhớ Phật đừng quên hàng ngày. Tâm lòng khắng khắng không phai, cầu xin Đức Phật kề vai hộ trì. Phàm gian mắc tội chi chi, ngài đại án xá cứu nguy loài người. Như cây khô héo được tươi, tưới bằng nước tịnh thân người cũng trong. Tại con ăn ở ngược dòng, cho nên phải chịu não nồng gây go. Đội ơn chư Phật chờ đò, ở chi chẳng hạ gây go trăm điều. Cúi đầu lại bái kính yêu, trước nhờ đại lĩnh thiên điều cha ta. Vai mang lục tự Di Đà, với ngài Di Lạc cùng bà Quan Âm. Vớt con dưới biển hố hầm, bây giờ sáng rạng mê tâm không còn. Lại xin Phật chứng lòng con, sám này con nguyện làm tròn hành y.